Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày. Điểm nóng hôm nay tiếp tục xoay quanh liên minh an ninh quân sự AUKUS giữa ba nước Mỹ, Anh, Úc, cũng như thỏa thuận khiến Mỹ phá lệ chia sẻ công nghệ chế tạo tàu ngầm hạt nhân cho Úc. Đây được coi là nỗ lực của Mỹ nhằm củng cố liên minh, xây bức tường thành chống lại đất nước tỷ dân. Hiện ngoài Anh và Mỹ, chỉ có 4 quốc gia trên thế giới sở hữu loại tàu hạt nhân, đó là Pháp, Nga, Ấn Độ và Trung Quốc. Nói về Trung Quốc, Bắc Kinh mới đây tiếp tục chỉ trích thỏa thuận quốc phòng trên là cực kỳ vô trách nhiệm và có nguy cơ châm ngòi cho cuộc chạy đua vũ trang ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Phát biểu hôm 16 tháng 9, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên nhấn mạnh, hiệp ước ba bên sẽ gây tổn hại nghiêm trọng đến hòa bình và ổn định khu vực. Ông nói điều cấp bách nhất bây giờ là Úc cần phải xem xét vì sao mối quan hệ song phương lại xấu đi trầm trọng, và nước này coi Trung Quốc là đối tác hay là mối đe dọa. Theo giới phân tích Trung Quốc, hợp tác quân sự trên sẽ ngày càng đẩy Úc lún sâu vào cuộc đối đầu với Bắc Kinh khi trở thành một mắt xích trong mạng lưới mà Washington dựng lên nhằm kiềm tỏa sức ảnh hưởng của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Lu Xiang, một nhà nghiên cứu về quan hệ Mỹ-Trung tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc cho biết, động thái này có nghĩa là Úc sẽ được trang bị khả năng tiến hành các cuộc tấn công bất ngờ. Ông nói mặc dù tàu ngầm hạt nhân không thể thay đổi cán cân chiến lược trong khu vực, nhưng Bắc Kinh cần câu trả lời về khả năng của hạm đội tàu ngầm mới này và liệu chúng có mang vũ khí hạt nhân hay không. Mặt khác, giới quan sát còn cho rằng hiệp ước mới sẽ thúc đẩy cạnh tranh địa chính trị quân sự giữa các cường quốc trong khu vực. Đáng chú ý là nếu liên minh AUKUS và Bộ Tứ Kim Cương Quad tăng cường hiện diện quân sự ở khu vực lân cận quanh Trung Quốc, Bắc Kinh cũng sẽ có những động thái tương tự. Điều đó có nghĩa là lực lượng các bên có thể gần như chạm mặt nhau thường xuyên hơn. Chuyên gia Colin Core từ trường nghiên cứu quốc tế S. Rajaratnam cho hay. Còn Du Feng, giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Nam Kinh nhận định, liên minh mới một lần nữa củng cố lập trường chuyển hướng tập trung từ châu Âu sang châu Á-Thái Bình Dương của Mỹ. Ông còn dự đoán sẽ có thêm nhiều quốc gia khác cũng muốn góp mặt, chẳng hạn như Nhật Bản. Tuy nhiên, ông nói điều này dẫn đến câu hỏi là có phải các nước đang bước vào một cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân ở Nam Thái Bình Dương hay không? Mặc dù vẫn chưa biết liệu mối quan hệ đồng minh giữa Mỹ, Anh, Úc có gây bất ổn ở khu vực, nhưng hiện nay nó đã khoét sâu hơn căng thẳng giữa Mỹ và Úc với Trung Quốc. Điển hình là bài xã luận mới đây của Hoàn Cầu Thời báo, với giọng điệu chỉ trích mỉa mai, tờ báo cảnh báo thế giới hãy chuẩn bị tinh thần cho một cơn sốt tàu ngầm hạt nhân trên toàn cầu mà Washington đang gieo rắc. Ấn phẩm của chính quyền Bắc Kinh cho rằng dù Úc có tự vũ trang bằng cách nào thì vẫn chỉ đang chạy theo đuôi Mỹ mà thôi. Tờ báo đe dọa nếu Úc dám khiêu khích Trung Quốc một cách trắng trợn hơn, Bắc Kinh chắc chắn sẽ trừng phạt không khoan nhượng. Hoàn Cầu còn nhắc lại ý định bổ sung hệ thống phòng thủ tên lửa của chính quyền Úc. Theo đó, Canberra có kế hoạch tăng cường khả năng tấn công tầm xa bằng cách trang bị cho các tàu khu trục lớp Hobart tên lửa hành trình Tomahawk. Tờ báo Trung Quốc cho rằng điều này là cần thiết. Về lý do xin được trích nguyên văn của bài xã luận như sau. Chúng tôi cho rằng điều này là cần thiết bởi vì Canberra dự định sẽ gửi quân đến eo biển Đài Loan nếu chiến tranh nổ ra ở đó. Một khi quân đội Úc chiến đấu với quân giải phóng nhân dân ở eo biển Đài Loan hoặc Biển Đông, các mục tiêu quân sự ở Úc chắc chắn sẽ lọt vào tầm ngắm của tên lửa Trung Quốc. Vì Úc đã công khai đi đầu chống lại Trung Quốc nên nước này cần chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Vừa rồi là điểm nóng trong ngày của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, an ninh tại Điện Capitol của Mỹ đang được siết chặt trước cuộc biểu tình dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 18 tháng 9. Theo Reuters, các công nhân dường như đã hoàn thành việc lắp đặt hàng rào xung quanh Điện Capitol, trong khi lực lượng vệ binh quốc gia cũng đã sẵn sàng ứng phó kịp lúc. Cũng liên quan đến Mỹ, Pháp đã công khai chỉ trích Tổng thống Joe Biden đâm sau lưng nước này và hành động giống như là người tiền nhiệm Donald Trump. Bởi vì tham gia thỏa thuận đóng tàu với Mỹ và Anh, nên Úc đã hủy thỏa thuận đóng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la Mỹ của Pháp. Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã lên tiếng khẳng định Pháp là một đối tác quan trọng ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Phát biểu này dường như nhằm xoa dịu cơn thịnh nộ của Paris sau khi ba quốc gia gồm Mỹ, Úc và Anh lập liên minh mới để giúp Úc chế tạo các tàu ngầm hạt nhân. Giữa lúc đó, Giám đốc chính sách đối ngoại của EU Joseph Borrell cũng đã mới đây cho biết rằng châu Âu phải đoàn kết lại để phát triển các chiến lược quốc phòng và an ninh của riêng mình, đặc biệt là ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo ông, hiệp ước này cũng là một lời nhắc nhở rằng EU cần phải nghiêm túc nhìn nhận vấn đề tự chủ chiến lược.
Quan hệ của Trung Quốc và Liên minh châu Âu ngày càng căng thẳng. Hôm 15 tháng 9, Bắc Kinh đã kêu gọi khối Liên minh châu Âu ngừng gửi các thông điệp sai trái về các vấn đề liên quan đến chủ quyền của Trung Quốc sau khi Thủ tướng Slovenia Jan Janša đã cho rằng Bắc Kinh có hành động không phải phép khi trục xuất đại sứ Litva. Và trong một diễn biến khác, mới đây thì Bộ Ngoại giao Nga đã lên tiếng cảnh báo sẽ áp dụng các biện pháp cứng rắn chống lại Hoa Kỳ vì can thiệp vào bầu cử. Cơ quan này cho biết Moscow đang nắm trong tay những bằng chứng không thể chối cãi về việc các nền tảng Internet của Mỹ vi phạm luật pháp Nga trong bối cảnh cuộc bầu cử của nước này sắp đến gần. Thưa quý vị, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa cho biết rằng Hoa Kỳ đã mời Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh về năng lượng và khí hậu được tổ chức trực tuyến vào ngày 17 tháng 9 tới đây. Ông cũng cho biết rằng Nga đang xem xét có nhận lời mời này hay không. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vừa qua đã thêm một lần nữa gọi Đài Loan là một quốc gia. Đây là lần thứ hai ông nhắc trong nhiệm kỳ của mình. Vụ việc diễn ra trong buổi làm chứng trước Ủy ban Đối ngoại Hạ viện thông qua hội nghị truyền hình theo Taiwan News. Và cũng tại châu Á, hãng tin CNN cũng đã vừa thu thập được các ảnh vệ tinh mới cho thấy Triều Tiên đang mở rộng một cơ sở chủ chốt có khả năng làm dầu uranium để sản xuất vũ khí hạt nhân. Các bức ảnh do công ty hình ảnh thương mại Massa chụp hồi đầu tuần cho thấy việc xây dựng đang diễn ra tại một nhà máy làm dầu uranium nằm trong khu liên hợp cơ sở nghiên cứu hạt nhân Yongbyon. Xin được chuyển sang một số thông tin nổi bật khác. Trong ngày 16 tháng 9, Trung Quốc đã ghi nhận số ca mắc mới cao nhất trong một ngày với 61 ca nhiễm có triệu chứng tại tỉnh Phúc Kiến. Và đáng chú ý rằng trong số 129 ca cộng đồng ở thành phố Phú Điền thuộc tỉnh Phúc Kiến thì có 58 ca là trẻ vị thành niên 14 tuổi và 57 ca là trẻ em dưới 12 tuổi. Sáng hôm nay, Cơ quan Y tế Campuchia thông báo 4 tỉnh của nước này đã bắt đầu tiêm chủng cho trẻ em từ 6 đến 11 tuổi gồm có Takhel, Kandan, Kampong Cham và Kampong Chanang. Đây chính là những tỉnh đầu tiên tiêm chủng cho trẻ em ở độ tuổi này trên toàn quốc. Mới đây thì Pháp cũng đã đình chỉ 3.000 nhân viên y tế vì không chịu tiêm vaccine. Theo Bộ trưởng Pháp Olivier Véran thì số nhân viên bị đình chỉ chiếm một lượng nhỏ trong tổng số 2,7 triệu nhân viên làm việc trong lĩnh vực y tế ở Pháp, nên vấn đề chăm sóc sức khỏe vẫn được đảm bảo. Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro hôm thứ Năm ngày 16 tháng 9 cho biết ông sẽ tham dự phiên họp của Liên Hiệp Quốc vào tuần tới tại New York. Tuyên bố này khiến cho nhiều người băn khoăn vì ông chưa tiêm vaccine COVID-19, trong khi thành phố New York có quy định người đã tiêm vaccine mới được vào trung tâm hội nghị. Ở một diễn biến khác, hàng trăm người Venezuela, trong đó có nhiều người cao tuổi, đã biểu tình bên ngoài một trung tâm tiêm chủng ở thủ đô Caracas vào thứ Năm ngày 16 tháng 9 để yêu cầu được tiêm liều vaccine thứ hai. Được biết rằng Venezuela phần lớn phụ thuộc vào vaccine Sputnik V của Nga và một số loại của Trung Quốc đã tiêm chủng cho người dân. WHO mới đây cho biết rằng châu Phi hiện thiếu hụt khoảng 470 triệu liều vaccine sau khi cơ chế COVAX cắt giảm các lô hàng đã lên kế hoạch. Điều này làm tăng nguy cơ xuất hiện các biến thể mới và có thể sẽ kéo tụt nỗ lực chống dịch bệnh trên toàn cầu. Theo dự đoán, rằng chỉ 17% dân số châu Phi sẽ được tiêm chủng vào cuối năm nay. Thưa quý vị, tiếp tục chương trình như thường lệ sẽ là một số thông tin kinh tế. Diễn đàn Kinh tế Thế giới sẽ được tổ chức tại Davos của Thụy Sĩ vào đầu năm 2022 với chủ đề cùng nhau làm việc, khôi phục lòng tin, giải quyết các vấn đề kinh tế, môi trường, chính trị và xã hội do tác động tiêu cực của đại dịch Covid-19. Vừa qua thì Trung Quốc đã gửi đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Đây hiện là hiệp định thương mại tự do tiêu chuẩn cao nhất thế giới và đã được 11 quốc gia ký kết vào năm 2018. Singapore sẽ bắt đầu thử nghiệm việc nhập khẩu điện từ nguồn thủy điện tái tạo từ Lào thông qua Thái Lan và Malaysia. Theo dự án hội nhập năng lượng giữa 4 nước, bên Singapore sẽ có nhập khẩu với công suất lên tới 100 MW điện. Dự kiến rằng việc thử nghiệm này sẽ diễn ra ngay trong năm 2022. Thưa quý vị, tại Đức vào ngày 16 tháng 9 vừa qua, phiên tòa xét xử 4 cựu quản lý của tập đoàn sản xuất ô tô hàng đầu Volkswagen cũng đã bắt đầu với sự vắng mặt của cựu giám đốc điều hành CEO Martin Winterkorn. Đây chính là phiên tòa hình sự quan trọng thứ hai liên quan đến vụ việc bê bối khí thải Dieselgate của tập đoàn này 6 năm trước. Các bị cáo đều bị cáo buộc gian lận thương mại và trốn thuế. Mới đây thì Marks & Spencer, ông lớn trong ngành bán lẻ của Anh, cho biết rằng sẽ dừng vận hành 11 trong số 20 cửa hàng nhượng quyền thương mại hiện tại của mình tại Pháp trong những tháng tới. Nguyên nhân sau khi rời khỏi Liên minh châu Âu EU thì những thủ tục nhập khẩu phức tạp rườm rà trong các quy định mới đã xuất hiện làm cản trở nguồn cung tại Anh. Còn bây giờ thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày đó chính là Michiyo Tsujimura, người được tôn vinh là bà tổ trà xanh Nhật Bản. Google Doodle ngày hôm nay cũng đã bày tỏ lòng kính trọng đối với bà Tsujimura, một nhà khoa học nông nghiệp Nhật Bản. Nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh của bà, nghiên cứu đột phá của Michiyo Tsujimura đã giúp cho bà trở thành người phụ nữ đầu tiên của Nhật Bản có bằng tiến sĩ nông nghiệp.
Trong thời gian nghiên cứu tại Đại học Hoàng gia Tokyo, bà Suzimura đã có cơ hội làm việc với tiến sĩ Umetaro Suzuki, người nổi tiếng với việc khám phá ra vitamin B1. Nghiên cứu chung của họ cho thấy trà xanh có chứa một lượng đáng kể vitamin C. Đây là hợp chất đầu tiên trong số nhiều hợp chất phân tử chưa được biết đến trong trà xanh vào thời điểm đó. Năm 1932, với phát hiện về các thành phần của trà xanh có tựa đề về các thành phần hóa học của trà xanh, bà đã trở thành nữ tiến sĩ nông nghiệp đầu tiên của Nhật Bản từ Đại học Hoàng gia Tokyo. Gần 2 thập kỷ sau đó, bà Suzimura cũng đã làm nên lịch sử với tư cách là một nhà giáo dục và dành nhiều năm dài trong sự nghiệp của mình với tư cách là một giáo sư đại học. Bà được nhận giải thưởng khoa học nông nghiệp Nhật Bản cho công trình nghiên cứu trà xanh của mình. Ngoài ra, bà cũng được trao huân chương bắt đẩu bụi tinh vào năm 1968. Bà qua đời ở tuổi 81 vào năm 1969. Ngày nay ở thành phố Okegawa, quê hương của bà Suzimura, vẫn còn đài tưởng niệm bằng đá để vinh danh những thành tựu của tiến sĩ được xem là bà tổ trà xanh Nhật Bản. Quý vị đã cùng theo dõi điểm tin quốc tế và như thường lệ, phần cuối của bản tin ngày hôm nay sẽ là những giây phút thư giãn cùng FBNC. Một tác phẩm điêu khắc cá voi được làm bằng hàng tấn nhựa tái chế hiện đang vẫy vùng trên các tòa nhà tại trung tâm triển lãm ở thủ đô Ukraine. Được đặt trên 6 cột kim loại, tác phẩm nghệ thuật nhằm thu hút sự chú ý của mọi người về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường và tái chế. Valery Korchunov cho biết hôm thứ Tư 15 tháng 9. Theo anh, đây là tác phẩm điêu khắc bằng nhựa lớn nhất ở Ukraine, với trọng lượng nặng khoảng 750 kg. Để làm nên tác phẩm này, gần 2.000 người, bao gồm cả học sinh từ hàng chục trường học ở Kyiv, đã thu gom rác thải nhựa từ các công viên và con sông của thành phố. Sau đó, nhựa được tái chế và biến thành các bộ phận của cơ thể cá voi gắn vào khung kim loại. Korchunov cho biết điều quan trọng nhất đối với anh là thu hút càng nhiều trẻ em tham gia vào dự án, phát triển thói quen gìn giữ môi trường và tìm hiểu thêm về phân loại rác. Anh cũng có ý tưởng sẽ tạo nên nhiều tác phẩm ở các thành phố khác của Ukraine. Hy vọng dự án của anh sẽ tiếp tục phủ xanh đất nước Đông Âu. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có một buổi tối cuối tuần nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại.